Chào bạn, cô hội viên góp ý so sánh Pháp và Nga vì hai nước này có nhiều cuộc cách mạng. Thật ra trong nhiều video trước đây mình cũng đã có giải thích tại sao Pháp và Nga có cách mạng, nhưng mình cũng chưa bao giờ so sánh hai nước này. Có thể phát hiện rằng dù thời gian xảy ra cách mạng của hai nước cách nhau 120 năm nhưng có 3 điều tương đồng về hoàn cảnh. Thứ nhất, điều là quyền lực cực kỳ tập trung vào tay của nhà vua. Thứ hai là số người bourgeoisie tăng đến một mức nhất định, tức là những người sinh sống trong thành phố mà không phải quý tộc cũng không phải nông dân. Họ cảm thấy bất mãn rằng chính giới quý tộc bảo vệ chế độ cũ, ngăn cản sự nghiệp khai sáng dân tộc. Thứ ba là trong giới trí thức có không khí thích nghị luận về lý thuyết chủ tầng lớn viễn tầng, đầy lý tưởng thay đổi dân tộc và khai sáng loài người. Nếu nói 3 điều ở trên sẽ tạo điều kiện thúc đẩy cách mạng thì nhìn bề mặt sẽ thấy có mâu thuẫn. Vì nhà vua chắc chắn không muốn cách mạng thành công và quyền lực đã tập trung vào tay nhà vua rồi. Lẽ ra nhà vua có phương tiện hiệu quả hơn để ngăn cản cách mạng xảy ra. Nhưng nếu nhìn sâu hơn thì sẽ phát hiện có mối liên quan hữu cơ. Trong một video hồi trước về phân tích giai cấp, mình đã giới thiệu tác phẩm Sự phân biệt giai cấp của nhà xã hội học Pháp Pierre Bourdieu. Trong đó ông cho rằng những người đóng vai trò chính trong việc khởi đầu cách mạng là những người trí thức, tự nhận mình là thông minh hơn người thần liệu, nhưng tuyệt vọng vì không thể nâng cao địa vị giai cấp trong hệ thống hiện hữu. Vì vậy, họ có khuyên hơn phản thể chế là người có động cơ mạnh nhất để khuyến khích quần chúng lật đổ thể chế nhằm giành cơ hội thăng tiến trong thể chế mới. Trong trường hợp của châu Âu, nhà vua tập quyền có nghĩa là trực tiếp bổ nhiệm quan liêu thay thế quý tộc cai quản địa phương. Điều đó ít nhiều phá vỡ mối quan hệ cùng tộc giữa quý tộc địa chủ và nông dân dân lạc. Ý là quý tộc sẽ ít khả năng che chở nông dân hơn, nông dân phải tự lực sinh sống hơn. Mà tích cực là điều này sẽ giải phóng sức lao động từ nông thôn ra thành phố làm việc, mà tiêu cực là có rủi ro tạo nên một nhóm người nghèo khổng lồ trong thành phố gây chuyện. Và nếu trong thành phố cũng do quan liêu cai quản mọi thứ thì cũng sẽ khiến nhóm người nghèo này khó hình thành tổ chức tự trị, có thể là công đoàn hay hội đồng hương, để đưa ra người thay mặt lên tiếng xin nhà vua bảo vệ lợi ích. Bị bất lợi cho nên họ sẽ dễ bị khuyến khích bởi giới trí thức. Nếu cộng thêm những bourgeoisie có kiến thức, có tài sản nhất định nhưng thiếu quyền lợi thì họ sẽ hình thành một phong trào cách mạng. Có trí thức lãnh đạo, có bourgeoisie làm cán bộ và có người nghèo tạo nền tảng quần chúng, điều kiện cách mạng thành thục. Tuy nhiên, đó cũng không chắc chắn đảm bảo thành công. Phải chờ thời cơ khi nhà vua thiếu tiền, thiếu năng lực tổ chức lực lượng vũ trang để tàn áp và phá hoại hoạt động cách mạng, thì cách mạng mới có thể thành công. Đó là vì sao cách mạng nước Pháp xảy ra sau chiến tranh 7 năm. Chính vì chiến tranh này khiến nước Pháp gần như phá sản, nhà vua bất đắc dĩ chủ tập quốc hội để gây quỹ. Kết quả là sau khi quần chúng nhìn thấy nhà vua vừa thiếu tiền, vừa không chân thể muốn mở cửa quyền lực, họ càng quay thân chính quyền và dám liều lĩnh lật đổ nó. Và cách mạng nước Nga là xảy ra trong khi thế chiến thế giới vẫn đang diễn ra. Sau khi hao mòn nhiều nhân lực và tài nguyên trên tiền tuyến, các cuộc bãi cung xảy ra ở nhiều nơi, lực lượng cảnh sát ngày càng mất kiểm soát tình hình. Cuối cùng là binh lính mất trung thành, họ khởi nghĩa và liên hợp với quần chúng暴động lật đổ chính quyền nhà vua. Cách mạng vì vậy thành công. Tóm lại, vì sự tập quyền hóa đã phá vỡ cộng đồng địa phương, cho nên nó tạo ra xu thế cách mạng. Khi chính quyền tập quyền suy yếu, cách mạng mới có cơ hội thành công. Nhưng sau cách mạng, quá trình phục hồi trật tự lại dẫn đến nhu cầu tiếp tục tập quyền. Bởi vì nền tảng tự trị địa phương cũng đã bị phá vỡ, cho nên xã hội chỉ còn lựa chọn tái lập một chính quyền trung ương mạnh. Điều này lại cản trở việc hình thành năng lực tự trị, khiến xu hướng cách mạng tiếp tục tồn tại. Đó là một vòng luẩn quẩn vẫn còn tác động ngay cả sau thời kỳ cách mạng. Và cả người Pháp lớn, người Nga đều cho thấy điều đó. Theo mình, đây mới là tiềm năng bàn luận hơn cả. Trước khi chúng ta tìm hiểu về ảnh hưởng của cách mạng với đời sau, mình xin làm rõ những logic cách mạng trong thời hiện đại.